đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Bộ phim cổ trang Trường Nguyệt Tẩn Minh do La Vân Hy và Bạch Lộc đóng chính đang gây được sự chú ý và thảo luận rất nhiều của cư dân mạng. Tạo hình của nam chính La Vân Hy được mọi người bàn luận rất nhiều, nhất là trong tạo hình ma tôn vừa lạnh lùng, tiên khí lại vừa bá đạo. Mọi người có thể thấy, hầu hết các bộ phim tiên hiệp cổ trang đều có bối cảnh thần tiên, yêu ma, vì vậy có rất nhiều bộ phim có các nhân vật chính là ma vương. Và chủ đề bình chọn ai là ma tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp cũng được mở ra trên Weibo. Trong đó Đặng Luân và Cung Tuấn đều có tên trong danh sách. La Vân Hy đang hot với Trường Nguyệt Tẩn Minh cũng phải chịu thua người này và chỉ đứng ở vị trí thứ hai. Nào bây giờ hãy cùng thế giới showbiz showbiz điểm qua top 10 ma tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp do các netizen trung bình chọn trên Weibo gồm những ai nào. 10. Trương Bân Bân, Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa. Bạn còn nhớ vai diễn của Trương Bân Bân trong Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa chứ? Dù là một vai nam phụ lừa dối tình cảm nữ chính, nhưng Trương Bân Bân vẫn trông rất đẹp trai trong trang phục cổ trang này. Trong phim, Trương Bân Bân vào vai Ly Kính là hoàng tử thứ hai của Dực tộc, hay còn gọi là Điểu tộc, nhưng trong tiểu thuyết gốc, Ly Kính lại chính là nhị hoàng tử của ma tộc, người sau này kế vị và lên làm ma tôn. Ly Kính là một vị hoàng tử đẹp trai, cao quý và là mối tình đầu của nữ chính Bạch Thiển. Nhưng sau đó lại bị Ly Kính phản bội vì nhầm lẫn huyền nữ là Tư Âm, Bạch Thiển. Trang phục cổ trang của Trương Bân Bân thực sự rất đẹp trai, anh ấy cũng được nhận xét là rất phù hợp với vai Ly Kính, một anh chàng đẹp trai và quyến rũ, đầy cám dỗ với các cô gái. Trong phiên bản phim truyền hình, vì bối cảnh thân phận đã bị thay đổi từ ma tộc thành điểu tộc, nên tạo hình của nhân vật này đã được thêm vào những cái sừng nhỏ trên trán. Tuy trông có vẻ hơi kỳ dị nhưng vẫn không thể làm lu mờ được nhan sắc của Trương Bân Bân. 9. Lý Dịch Phong, Chu Tiên Thanh Vân Trí. Ma tôn Lý Dịch Phong trong Chu Tiên Thanh Vân Chí cũng có tên trong bảng xếp hạng ma tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp. Trương Tiểu Phàm vốn là đệ tử của phái Tu Tiên Thanh Vân môn, anh là một người dịu dàng, tình cảm và chính trực. Sau cuộc chiến giữa hai phái chính, tà, vì muốn cứu sống người con gái mình yêu là Bích Giao, nên Trương Tiểu Phàm đã gia nhập phe của Quỷ Vương Tông và trở thành cánh tay phải của Quỷ Vương Tông chủ, được ban danh Quỷ Lệ, còn được gọi là Huyết Công Tử, một trong tam công tử ma giáo siêu đẹp trai. Có thể nói Chu Tiên Thanh Vân Trí là phim truyền hình ăn khách nhất năm 2016, nhờ bộ phim này đã đưa tên tuổi của Lý Dịch Phong lên ngôi vị cao của phim truyền hình. Sau bộ phim Chu Tiên Thanh Vân Trí 2016, Lý Dịch Phong đã không tham gia thêm bộ phim cổ trang nào nữa trong vài năm, cho đến năm 2020 mới quay trở lại với Kính Song Thành. Phải nói là rất tiếc dù đã có tên tuổi vững chắc trong giới phim ảnh, nhưng vào tháng 10 năm 2022 sự nghiệp của Lý Dịch Phong đã chấm hết sau khi dính vào vụ án mua dâm, dẫn đến bị phong sát, cấm sóng ở Trung Quốc. Từ đó nam diễn viên phải giải nghệ và về quê ở ẩn với cha mẹ mình. 8. Đặng Vi, Ngộ Long. Tuyết Thiên Tầm của Ngộ Long cũng siêu đẹp trai. Tuyết Thiên Tầm là chủ nhân của La Phong Sơn Trang, với khuôn mặt lạnh như băng, sinh ra cô độc, lãnh đạm, ít nói. 3.000 năm trước anh là thiên cô tinh canh gác nữ hoa đài trên trời nhưng vì một lần phạm lỗi mà bị xóa ký ức, đưa đến La Phong Các làm các chủ. Từ đó Tuyết Thiên Tầm sống ở La Phong Sơn Trang trong 3.000 năm, cho đến khi anh gặp được cô nàng, Chim Xanh, Thanh Thanh, và mở ra mối quan hệ giữa hai người trong quá khứ lẫn hiện tại. Chính vì cô độc, lãnh đạm nên Tuyết Thiên Tầm cũng suốt ngày mặc đồ đen. Tuy trang phục có phần u tối nhưng lại giúp hắn tôn lên vẻ đẹp ma mị và quyền lực của mình. Với tạo hình siêu đẹp trai của mình, kết hợp cùng tính cách lạnh lùng đã giúp nhân vật Tuyết Thiên Tầm của Đặng Vi được chú ý rất nhiều. Điển hình là trong lúc phim phát sóng, lượng thảo luận về nhân vật Tuyết Thiên Tầm còn cao hơn cả vai nam chính do Vương Hạc Đệ thủ diễn. Ngộ Long là bộ phim đầu tiên của Đặng Vi, sau đó anh đã tham gia thêm một số bộ phim khác nữa như Anh là Năm Tháng Em là Trời Sao, Tiêu Sái Gia Nhân Đàm Đàm Trang. Anh cũng có một vai phụ trong bộ phim Trọng Tử do Dương Siêu Việt và Từ Chính Khê đóng chính vừa chiếu xong gần đây. Hiện tại, Đặng Vi đang gây được chú ý qua vai phụ trong Trường Nguyệt Tẩn Minh của La Vân Hy và Bạch Lộc. Anh chàng cũng được dự đoán là sẽ trở thành một trong những mỹ nam cổ trang trong tương lai. 7. Lưu Học Nghĩa, Thiên Kê Chi Bạch Xà truyền thuyết. Trảm Hoang trong Thiên Kê Chi Bạch Xà truyền thuyết cũng là một ma tôn, yêu đế, quyến rũ, gây được ấn tượng mạnh với mọi người. Lưu Học Nghĩa cũng nhờ vai phụ phản diện này mà trở nên nổi tiếng được mọi người biết đến nhiều hơn. Trảm Hoang là một yêu đế, tuy bụng dạ âm hiểm xảo quyệt nhưng lại là một kẻ rất tình cảm, thận trọng, tỉ mỉ,
mỗi một bước đi đều chỉ suy nghĩ cho sự tồn vong của yêu tộc, nhưng đến khi chỉ còn một bước nữa là hoàn thành kế hoạch tam giới của mình, thì hắn lại từ bỏ mọi thứ chỉ vì không thể chịu được việc làm tổn thương nữ chính Bạch Yêu Yêu, người con gái mà hắn yêu. Cuối cùng là hy sinh để cứu Bạch Yêu Yêu, với cái kết đầy sự hy sinh và tiếc nuối như vậy càng khiến cho nhân vật này trở nên hấp dẫn hơn. Lưu Học Nghĩa đã nhiều lần đóng vai Ma Tôn, yêu đế, chẳng hạn như Thiên Khải trong Thiên Cổ Quyết Trần cũng là một yêu đế được các netizen yêu thích, với đặc điểm lông mày rậm cùng đôi mắt to, kết hợp với khí chất quyến rũ, cùng với khí chất hợp với các trang phục cổ trang. Vì vậy Lưu Học Nghĩa được xem là đặc biệt phù hợp với các loại vai phản diện yêu ma này. 6. Đặng Luân, Hương Mật Tựa Khói Sương. Húc Phượng hóa Ma Tôn trong Hương Mật Tựa Khói Sương cũng có tên trong bảng xếp hạng này. Húc Phượng vốn là hoàng tử của thiên giới, là một con phượng hoàng cao quý, kiêu hãnh nhưng bản chất trong lòng lại rất trong sáng và chính trực. Nhưng vì bị nam phụ Nhuận Ngọc và nữ phụ Tuệ Hòa hãm hại khiến nữ chính Cẩm Mịch nhầm tưởng là hung thủ giết cha, nên trong 9 ngày cưới của mình đã một dao lấy đi tính mạng lẫn tình yêu của Húc Phượng dành cho mình. Sau này Phượng Hoàng Húc Phượng trùng sinh ở ma giới, lên làm Ma Tôn. Nhiều khán giả đều cho rằng nhân vật Húc Phượng là một nam chính đẹp trai, mạnh mẽ nhưng cũng không kém phần đau khổ. Anh ta từ một hoàng tử cao cao tại thượng trên thiên giới lại trở thành một ma tôn người người đều phải sợ. Bị chính người con gái mình yêu giết, bị anh trai cùng cha khác mẹ phản bội, cha mình vì mình mà phải chết, mẹ thì bị anh trai ép chết, từ một kẻ có một gia đình hạnh phúc, trở thành không còn gì nữa, chỉ còn là một con phượng hoàng đáng thương cô đơn không nơi nương tựa, sống một mình ở thế giới tối tăm yêu ma. Đặng Luân đã diễn rất thành công vai Húc Phượng và vụt trở thành sao nam hàng đầu Cbiz cũng nhờ vai diễn này. Nhưng vào ngày 15 tháng 3 năm 2022 làng giải trí xứ Trung rúng động trước thông tin nam diễn viên Đặng Luân trốn thuế, số tiền trốn thuế cộng thêm tiền phạt, tổng cộng Đặng Luân phải nộp phạt 106 triệu nhân dân tệ. Cùng đó hàng loạt hành động phong sát với nam diễn viên cũng được diễn ra, khiến cho Đặng Luân phải rời khỏi làng giải trí và lui về làm kinh doanh. 5. Hứa Khải, Chiêu Diêu. Lệ Trần Lan của Hứa Khải trong Chiêu Diêu cũng rất đẹp trai và đứng thứ 5 trong bảng xếp hạng ma tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp. Lệ Trần Lan là con trai của lão ma vương, thực chất trong lòng hắn đã là một con quỷ, với tính cách ẩn nhẫn, nhẫn nhịn và tận tụy. Sau này khi tìm cách thoát khỏi phong ấn ma vương đã bị 10 đại tiên môn vây công và được Lộ Chiêu Giao cứu khi tính mạng của hắn đang cận kề cái chết. Lúc Lộ Chiêu Giao cướp kiếm Vạn Quân, lực lượng bị phong ấn trong cơ thể Lệ Trần Lan được giải khai. Sau đoạt kiếm Vạn Quân, trở thành môn chủ Vạn Lục môn kế nhiệm. Ở những tập đầu phim, Lệ Trần Lan là một chú chó nhỏ, trung thành, đáng yêu bên cạnh Chiêu Giao. Đến giai đoạn sau này anh ta lại trở thành một ma tôn độc đoán và lạnh lùng. Tuy bề ngoài mang dáng vẻ của một con sói to lớn, hung dữ khó gần, nhưng bên trong thì vẫn chỉ là một chú cún con đáng yêu và trung thành mà thôi. Tạo hình cổ trang của Hứa Khải trong Chiêu Diêu rất đặc biệt, với mái tóc dài màu xanh kết hợp với những hình xăm lớn trên mặt trông khá là độc ác và bá đạo. 4. Cung Tuấn, Sơn Hà Lệnh. Mọi người vẫn còn đang đắm chìm trong sức hút của nhân vật Ôn Khách Hành của Sơn Hà Lệnh, vì vậy tỷ lệ phiếu bầu của nhân vật này cũng siêu cao. Bề ngoài, Ôn Khách Hành là một người luôn tỏ ra nghịch ngợm tinh quái với nụ cười ranh mãnh nhưng thực chất lại là cốc chủ quỷ cốc, ẩn chứa sức mạnh hơn người, độc tôn cả vùng quỷ cốc ghê sợ nơi người ăn người, quỷ ăn quỷ vô cùng tàn ác. Khi còn nhỏ, cha mẹ hắn bị quỷ cốc truy lùng và giết chết vì chìa khóa của kho báu bí ẩn, khiến Ôn Khách Hành phải gia nhập vào quỷ cốc. Hắn từng không ngừng tìm cách sinh tồn trong chốn địa ngục đó, từng bước leo lên vị trí cao, cuối cùng là giết chết chủ cũ của cốc quỷ và trở thành cốc chủ mới của quỷ cốc. Cung Tuấn đóng vai Ôn Khách Hành rất gợn sóng, rất quyến rũ. Khi nhân vật Ôn Khách Hành xuất hiện với bộ trang phục đỏ của cốc chủ quỷ cốc với khí thế bá đạo, lãnh khốc, đầy vẻ đẹp trai đã khiến không ít netizen phải mê mẩn. Ôn Khách Hành chắc chắn là đại diện cho các ma tôn bệnh hoạn, quyến rũ, độc đoán trong các bộ phim cổ trang, sao lại có thể đẹp trai như vậy với nụ cười tà ác và ánh mắt nham hiểm cơ chứ? 3. Thành Nghị, Lưu Ly Mỹ Nhân Sát. Vũ Tư Phượng của Lưu Ly Mỹ Nhân Sát được bầu chọn ở vị trí thứ 3 trong bảng xếp hạng này. Vũ Tư Phượng được sinh ra là đệ tử đứng đầu của Ly Trạch Cung, nhưng thân phận thật sự là Hy Huyền Điện Hạ, con trai thiên đế, mẫu thân là công chúa yêu tộc. Trong nhiều năm, anh đã che giấu thân phận yêu tộc của mình, nhưng vì để bảo vệ nữ chính Toàn Cơ, Tư Phượng đã phải hiện nguyên hình và trở thành ma tôn của điểu tộc. Anh liên tục bị phe chính phái truy lùng, từ đó cũng bắt đầu một tình yêu đau khổ đầy thương tích với nữ chính Toàn Cơ.
Vũ Tư Phượng của Lưu Ly Mỹ Nhân Sát là một nam chính đẹp trai, mạnh mẽ và cũng nhiều đau khổ. Anh và nữ chính Chử Toàn Cơ đã trải qua 10 kiếp cùng nhau, kết quả là 9 kiếp trước hoặc là bị nữ chính giết hoặc là hy sinh vì nữ chính không kiếp nào có kết thúc trọn vẹn bên nhau. Rất may là đến kiếp thứ 10 cuối cùng cũng đạt thành hạnh phúc cùng nữ chính. 2. La Vân Hy, Trường Nguyệt Tẩn Minh. Chủ đề Ma Tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp là do La Vân Hy mà được lập nên, nhưng anh lại không phải là quán quân của bảng xếp hạng này. Khi Trường Nguyệt Tẩn Minh chưa được phát sóng mà chỉ mới tung những tạo hình đầu tiên của các nhân vật trong phim, thì vai diễn Ma Tôn của La Vân Hy đã lập tức trở thành xu hướng được thảo luận và tìm kiếm trên Weibo rất nhiều. Trong phim, Đạm Đài Tẩn là một kẻ mang tà cốt, là một ma thần chưa được thức tỉnh và Lê Tô Tô, con gái của người đứng đầu chưởng môn Hành Dương Tông đã quyết định thực hiện một nhiệm vụ vô cùng nguy hiểm. Quay trở lại thời điểm 500 năm trước, hóa thân thành Diệp gia tiểu thư Diệp Tịch Vụ, ngăn cản Đạm Đài Tẩn trước khi hắn bị tà cốt trong người xâm chiếm hoàn toàn trở thành ma thần. Từ đó bắt đầu mở ra câu chuyện tình yêu của một ma thần với một vị tiểu tiên. Phong cách trang phục của La Vân Hy chưa bao giờ làm mọi người phải thất vọng. Ảnh trang phục toàn thân màu đen, tràn đầy khí chất thần tiên, yêu kiều quyến rũ. Phong cách trang phục phải nói là rất khác với các tạo hình cổ trang trước đây của anh như Hương Mật Tựa Khói Sương, Bạch Phát Vương Phi hay Nguyệt Thượng Trùng Hỏa. Trang phục lần này trông lộng lẫy và độc đoán hơn. Mặc dù nhiều cư dân mạng cảm thấy rằng La Vân Hy có hơi gầy sau khi Trường Nguyệt Tẩn Minh lên sóng, đề tài La Vân Hy quá gầy cũng được mọi người thảo luận và bàn tán rất nhiều, nhưng phải công nhận rằng điều này vẫn không thể làm lu mờ đi sự đẹp trai của La Vân Hy được. Điển hình là bảng xếp hạng Ma Tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp đã được lập nên vì nhân vật này là một minh chứng rõ ràng nhất cho điều đó. 1. Tiêu Chiến, Trần Tình Lệnh. Quán quân của bảng xếp hạng Ma Tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp là chiến thần vĩnh cửu Ngụy Vô Tiện của Trần Tình Lệnh. Trần Tình Lệnh đã ra mắt được 4 năm nhưng có vẻ mọi người vẫn không quên được vị ma vương này. Ngụy Vô Tiện không thể tiếp tục tu luyện tiên pháp và sử dụng kiếm vì đã mất đi nội đan, không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc phải luyện ma đạo, vì vậy anh đã bị tiên phái sợ hãi và thù địch. Dù tu ma đạo được gọi là ma đạo tổ sư nhưng trong lòng Ngụy Vô Tiện vẫn là một con người chính nghĩa. Câu thoại kinh điển của nhân vật này được netizen yêu thích và ghi nhớ: kệ hắn đi đường dương quang rộng ràng náo nhiệt của hắn, ta đây cứ đi cầu độc một của ta, được cho là miêu tả chân thực nhất về con người của Ngụy Vô Tiện. Tiêu Chiến đã thể hiện rất tốt vai Ngụy Vô Tiện, ngang bướng, hài hước nhưng cũng rất đáng yêu khi làm nũng. Sau khi hắc hóa thì có nụ cười điên cuồng siêu quyến rũ, trong đôi mắt lạnh lùng luôn thể hiện sự tuyệt vọng và đau đớn, hối hận, tức giận, khinh bỉ. Quan trọng nhất là Tiêu Chiến trong trang phục cổ trang này phải nói là quá đẹp trai. Trên đây là top 10 Ma Tôn đẹp trai nhất trong phim cổ trang tiên hiệp do các netizen bên Trung Bình chọn trên Weibo. Bạn có muốn bổ sung thêm ai, hay có ý kiến đóng góp gì về bảng xếp hạng này không? Hãy cùng cho chúng tôi biết ở bình luận bên dưới nào.